Hello anh em, chào mừng anh em quay trở lại với series tất tật về một cây nào đó, một con gì đó hay một loài nào đó. Hôm nay tôi sẽ hướng dẫn anh em cách nhân giống và cắt tách một loại cây rất là hay, cho cả họ là tên của nó là Thu Hải Đường. Và cây chính của hôm nay chúng ta là cây Begonia Snow Cupid. Đây cho anh em xem, đây là một cây trưởng thành. Đây là một cây trưởng thành của tôi. Trồng rất là lâu rồi. Ôi rồi, đây. Anh em thấy không? Và hôm nay tôi sẽ tách cái cây này ra thành nhiều cây con để làm sao xứng đáng với cả lời của bác Hồ dạy. Vì lợi ích 10 năm trồng cây và vì lợi ích 100 năm trồng người nhá. Hôm nay tôi sẽ hướng dẫn anh em cắt tách cái cây này, nhân giống chúng nó ra. Đây là một loại cây phổ biến ở các nước nhiệt đới và cận nhiệt đới nhá. Về chủng loại thì nó có khoảng trên dưới 2.000 loại, rất là nhiều và cái hoa này nó rất đẹp. Cái mùa này thì đây là gọi là đầu đông, thì tôi tách sớm để có những cái cây trưởng thành vào mùa hè sắp tới và chúng sẽ ra hoa vào mùa hè. Và bây giờ là tôi sẽ tách ra cái cây này, bây giờ là một cây hoàn chỉnh và là một tác phẩm. Tôi thấy có một cái nhánh đây, tôi thấy có một cái nhánh nó đang hơi bị sệ xuống đây. Nhánh này là khả năng tôi sẽ cắt từ nhánh này ra. Đầu tiên thì anh em chuẩn bị cho tôi một đôi găng tay này, một lọ cồn 70 độ nhá, 70 độ nhẹ nhàng thôi. Một dao sạch và một bao đất. Đây. Đất tôi hay dùng là đất chi bát nhé. Đây là một loại đất mà anh em rất dễ tìm ở trên các chợ cây. Đây là một loại đất chuyên cho trồng rau. Thì trong cái đất này nó có cái giá thể mà tơi xốp tốt cho cây của chúng ta sắp tới này. Đầu tiên anh em cần đảm bảo vệ sinh rồi đi găng tay vào. Không thể thiếu thì anh em cần phải có một cái bộ dụng cụ tách và bộ dụng cụ ươm dưỡng. Đây là một cái hộp chuyên ươm cây nhé. Thì nó là một cái hộp kín. Nếu mà anh em mà không có những cái hộp dạng như này thì có thể mua bất kỳ cái thùng nhựa nào hay là cái hộp nhựa nào to. Tôi không cứ là phải hộp chuyên dụng như thế này. Đây của hộp tôi là hộp chuyên dụng nhá. Trên các sàn thương mại điện tử cũng có bán luôn. Anh em chịu khó lo mọ là hộp ươm cây. Anh em cứ search ra là hộp ươm cây là ra. Mà trước khi cắt tách anh em phải xịt cồn. Xịt cồn nó chuẩn, đúng quy trình, để tránh làm sao cho cái vi sinh vật nó bám vào cái vết cắt ấy thì nó sẽ không được tốt. Rồi, đây. Đấy nhá, tôi sẽ nhân giống từ cái cành cây này của tôi nhá. Đây, tôi để đây. Rồi bây giờ tôi cất cái đi cho anh em ngắm lại này. Anh em ngắm lại một lần nữa này. Tác phẩm này, con này trồng được 9 tháng rồi. Đúng 9 tháng. 9 tháng. Đấy, cũng từ một cái cành. Khi tôi mua cũng từ một cái cây này. Một cây chỉ có 2-3 lá thôi. 2-3 lá thôi. Mà tôi nhân ra được cái cây như này. Cây này anh em có thể chơi Tết được, ngắm được, chăm sóc, chơi vui. Bây giờ đến công đoạn là tách cây nhá. Đấy. Đầu tiên anh em cần phải sát khuẩn dụng cụ. Và song song với điều đó anh em cần chuẩn bị một hộp rêu. Anh em có thể dùng rêu tươi cũng được và rêu khô cũng được. Chỉ cần cái mặt sàn của nó ẩm để giữ nước, phục vụ cho cái quá trình phát triển của cây non với cả lá. Và tiếp theo đó anh em cần tách mỗi một đốt của cây này thì sẽ là một cây con nhé. Anh em cần tách ra. Tôi thì thường cây dài như này thì tôi tách làm 2 đốt một lần cho an toàn. Cứ 2 đốt một lần cho an toàn. 1 đốt cũng được, nếu mà đốt dài thì em cắt 1 đốt cũng được. 1 đốt hoặc 2 đốt là ok. Nếu mà cái lá nào mà còn giữ ở trên đốt cây ấy thì anh em nên giữ nhá, đừng có tách lá ra. Tại vì cái lá này nó cũng làm giúp cho một phần là cái mầm mới sẽ phát triển. Nó sẽ lấy diệp lục từ qua những cái lá này và nó nuôi cái mầm mới. Mỗi một đốt này là sẽ có một mắt ngủ nhá.
mỗi một đốt cây tách ra như này sẽ có một bát ngủ. Đấy, chúng ta sẽ tách ra được những cái cây như này. Đây, chúng ta sẽ tách ra cái cây lá tôi làm dụng thì tôi sẽ ươm thử nhá. Thấy mọi người bảo là cái lá này cũng sẽ phát triển thành cây được. Cái đấy tôi chưa thử bao giờ nhưng mà tôi sẽ thử. Xịt cồn vào các vết cắt này để cho cây nó sát khuẩn luôn. Cồn hay phết nhé. Cồn sát khuẩn. Anh em xịt hết vào những cái đốt cây này. Và tiếp theo đó thì anh em chuyển sang lồng ươm. Lồng ươm thì trong lồng ươm thì có sẵn rêu tươi hoặc rêu khô nhé. Có sẵn rêu tươi hoặc rêu khô. Thì anh em sẽ đặt những cái mầm chúng ta cắt vào vệ sinh rồi, đặt đều vào đây. Xếp hàng thẳng lối vào. Nếu anh em nào chơi hệ trong nhà thì có thể dùng đèn. Outdoor thì lại có thể đem ra những nơi mà có ánh sáng nhẹ tán xạ, không được đặt trước ánh sáng trực tiếp nhá. Nắng trực tiếp vào là luộc cây đấy, anh em phải chú ý. Nó sẽ ưa ẩm và mát thôi. Bây giờ tôi sẽ đem đi ươm. Sau khi đặt cây và đốt cây vào trong lồng ươm thì anh em cần tìm cái vị trí. Đây là cái vị trí mà ánh sáng vừa phải, không quá gắt. Nhiệt độ trong ngày rơi vào khoảng tầm 28-30 độ thôi. Thì đây là cái khu vườn ươm của tôi nhé. Đây khu vườn ươm tôi em có thể thấy rất là nhiều cây ở trên này. Rất nhiều cây ở đây. Thì sau này có điều kiện thì tôi sẽ hướng dẫn anh em cách xử lý tất cả các loại cây nói chung. Và cách ươm, cắt, dưỡng làm sao cho nó đơn giản và hiệu quả nhất, dùng cho tất cả mọi người, ai cũng có thể làm được nhé. Vì đây là một kênh mang mục đích là truyền tải thông điệp, đưa con người gần gũi hơn với thiên nhiên và môi trường. Thì tôi cũng muốn làm sao cho cái kỹ thuật tối ưu nhất có thể và tất cả mọi người đều có thể làm được, chứ không cần thiết là phải quá bác học hay quá là cầu kỳ hay điện ảnh quá làm gì. Đây, xin khoe với anh em thành quả sau 15 đến 20 hôm đúng như tôi đã nói trước đó nhá. Anh em thu hoạch được một cái kết quả như này. Đây, anh em thấy đây là những cái mầm cây này, đâm lá. Sạch. Đấy. Đây, kể cả những cái đốt cây mà có lá nhá. Đâm rồi, từ những cái nhánh có mắt ngủ đây thì nó ra cái lá mới rồi. Đây, thấy chưa? Đây, cái ngọn đây. Ở đây cho anh em xem cái ngọn. Rễ tua tủa luôn này. Đây nhá. Cái ngọn này rễ này. Khi anh em đã có những cái cây giống như thế này rồi nhá, thì anh em sẽ tách ra những cái chậu nhỏ để chơi. Ở đây khoai tiếp này. Đây là một cái lá không nhá. Đây là một cái lá không mà tôi ươm mà nó cũng ra rễ tua tủa như thế này. Cái lá nhá, không có cuộn nhá, không có đốt đâu. Để tôi xem cái này nó sẽ thành cây hay không nhé, tôi khoe anh em sau. Thì đây là cái ngọn không nói rồi. Ngọn này thì anh em sẽ cắm vào một cái chậu. Anh em cần chuẩn bị cho tôi cái chậu. Một cái chậu. Chậu này lên chợ mua 4-5 xu thôi. Đây đất chi bát. Đất chi bát, đất sạch nhá. Chậu của đất chi bát đây này. Đây là đất chi bát lấy từ trong cái bao này nhá. Anh em chú ý nhá, bao này là trên chợ người ta bán là 45 xu đến 50 xu là bằng tương đương một bát phở nhá. Thì anh em cần cho cái cây mới này sang chậu. Và cách sang chậu như này đơn giản đây, còn làm nhanh, dễ hiểu, dễ chơi, dễ trúng thưởng nhá. Mọi người cứ bảo là tách cây là khó nhưng mà với tôi đơn giản. Anh em cần lấy luôn cái mảng rêu đi, nhồi dưới đáy chậu để cho giữ nước. Đấy. Xong rồi anh em cho đất sạch vào. Không nén nhá. Lắc anh em cần lắc nhẹ. Đây anh em cần lắc nhẹ và bây giờ đưa mầm nó vào. Anh em đặt nhẹ nhàng thôi, nó phủ đất lên. Đấy, thế là anh em có một cây hoàn chỉnh. Đấy, sau khi đưa cây con vào chậu thì anh em cần tưới nhẹ và lại đặt lại cái vị trí mà ươm như lúc ban đầu ấy, thì sau này nó sẽ thành một cây hoàn chỉnh. Đây, tôi khoe lại cái tác phẩm cũ của tôi đây. Nếu mà anh em có điều kiện đây thì anh em đã trồng nhiều cây vào trong cùng một chậu, thì sau này nó sẽ thành cái tác phẩm như thế này. Rất là đẹp. Về sau này hoa đỏ nó sẽ phủ kín cái mặt chậu. Anh em để ngắm để chơi rất là xả stress nhá. Nhưng mà chịu khó anh em tưới tắm thì con này nó cũng cần ẩm.
và cần một cái giá thể tơi xốp để cho bộ rễ nó phát triển. Đây là tôi làm mẫu cho cả họ nhà nó luôn, là Begonia luôn nhé. Tên của nó là Thu Hải Đường. Cả họ Thu Hải Đường có khoảng trên dưới 2.000 loài. Thì tôi làm mẫu con này và tất cả những con sau cũng sẽ là như vậy. Rất đơn giản thôi. Mọi người đừng nghĩ là tách cây với cả nhân giống cây là khó. Thực ra là rất dễ nếu mà các bạn biết cái quy trình của nó. Và theo đúng quy trình thì sau khoảng 1 tháng thì chúng ta sẽ có những cái cây hoàn chỉnh như thế này. Lúc này là lá của chúng được 2, 4, 6, 7, 8 lá rồi. Sẽ từ những cái cây như này rồi phát triển thành những cái bụi to như thế này. Nếu em trồng nhiều ngọn trong cùng một cái chậu thì sau này cái đài nó sẽ tự phát triển. Đặt đúng hướng nắng với cả hướng gió thì nó sẽ phát triển một cách rất tự nhiên. Anh em nhìn thấy cây này rất là tự nhiên nhá. Cây này đã chơi được một mùa hoa rồi. Mùa hè vừa rồi đã chơi được một mùa hoa đỏ rất đẹp. Quên không quay lại cho anh em xem. Vì lợi ích 10 năm trồng cây và vì lợi ích 100 năm trồng người. Đấy gần như là một kim chỉ nam của OAG Animal nhé. Anh em nhớ like và follow kênh để không bỏ lỡ bất kỳ một video nào và phần quà nào của OAG Animal trong tương lai nhé. Và tôi là Nghĩa Sù, phóng viên nội trú tại OAG Animal. Xin chào và hẹn gặp lại anh em.